làm gì bây giờ? Thật sự là một thời gian rất là tốt cho cuộc sống mình, để suy nghĩ về cuộc sống mình và để phát triển bản thân mình. Đúng không mọi người? Hello mọi người, welcome to my channel. Hôm nay Nhi làm một video Nhi làm gì trong thời gian Nhi cách ly. Như mọi người biết, mình đã cách ly ở Sài Gòn, ở Việt Nam cũng tầm gần 2 tuần rồi. Và cái tình hình như bây giờ chắc cả còn cách ly còn vài tuần thêm nữa. Chắc chắn là mình sẽ bị cách ly đến cuối tháng 4. Trong thời gian bây giờ thì mọi người chắc cũng có rất là nhiều các bạn cũng buồn và cũng cảm thấy chán, đúng không? Mọi người chán tại sao? Mọi người không được đi chơi, không được đi ngoài party, không được đi quẩy, không được đi nhậu, không được đi ăn, không được đi kino, xem phim, không được nói chung là đi chơi. Chúng mình nói chung là thế, không được gặp tụ tập với các bạn. Thì trong cái thời gian bây giờ mọi người ai cũng rất là chán, nhưng cũng cảm thấy cuộc sống ở Việt Nam luôn luôn kiểu rất là năng động và rất là kiểu vui, tại mình luôn luôn có rất là nhiều người xung quanh mình, bạn bè rồi hàng xóm và tất cả. Thì bây giờ tự nhiên mình bị cách ly ở nhà, không có bạn bè bên cạnh, ngoài đường không có bóng người nào hết, cảm thấy cuộc sống nó rất là lạ luôn. Thì Nhi nghĩ là trong thời gian bây giờ mình nên dùng cái thời gian này cho nó worthy, đúng không? Thì trong cái thời gian hiện tại 2 tuần đây Nhi cách ly, Nhi cũng làm rất là nhiều trò vui. Nhi cũng bắt đầu chơi TikTok, rồi bắt đầu kiểu quay những video nhiều hơn cho YouTube. Nhưng bà cũng xem phim rất là nhiều, xem phim nhiều dã man, xem phim. Nhưng trong thời gian mà mình có những cái chuyện entertaining như là kiểu TikTok, xem phim, YouTube và mấy cái đồ đấy, Netflix, thì Nhi cũng dành rất là nhiều thời gian cho bản thân mình, cho cá nhân mình. Nhưng nghĩ thời gian bây giờ mình có rất là nhiều thời gian dành, thì mình nên dùng cái thời gian này để mình có thể phát triển bản thân mình được thêm nữa. Con người mình thì không phải muốn phát triển lúc mình đi học, mà mình phát triển hàng ngày. Bản thân cá nhân mình là cái này mình không có được học ở trường học, mà cái này mình phải tự mình học. Nhưng nghĩ là nếu mà mình thật sự muốn thành công trong cuộc sống, muốn tích cực hơn và muốn tốt hơn trong công việc ăn làm hay là trong chuyện cá nhân trong cuộc sống mình, thì mình nên tự invest time vào bản thân mình. Thì hôm nay trong cái video YouTube này, Nhi muốn kể cho mọi người, chia sẻ với mọi người là Nhi trong thời gian 2 tuần cách ly Nhi làm những cái công việc gì và Nhi đọc chuyện gì. Nhi nghĩ là những cái sách truyện mà Nhi đọc ấy nó rất là interesting, và những cái sách truyện này cũng có mấy cái Nhi đọc trước đây mấy năm rồi và nó cũng thay đổi cuộc sống của Nhi. Thì Nhi cũng muốn share với mọi người ngày hôm nay, share cho mọi người xem là Nhi bình thường hàng ngày, một ngày ở nhà cách ly thì Nhi làm cái gì. Như mọi người biết là Nhi ở nhà đây, ở Việt Nam Nhi sống cùng bà nội Nhi. Thì hôm nay Nhi với bà Nhi đã quyết định làm bánh pancake để ăn. Mình cứ tích cực với tất cả mọi thứ trong thời gian bây giờ, mọi người đừng có buồn. Yeah, keep up. Rồi, let's go. Làm bánh. Đi đi. Rồi, cái bà nội của Nhi. Và hôm nay bà và Nhi đã quyết định làm pancake cùng nhau. Mọi người, hôm nay mình bắt đầu làm pancake. Thì cái pancake này hôm trước Nhi làm ở trên Instagram rồi, thì nó rất là dễ. Rồi, Nhi chỉ cho mọi người là mình cần những cái vật dụng gì để mình làm pancake ngày hôm nay. Thì bây giờ Nhi chỉ cho mọi người. Rồi, cái này những cái đồ mình cần cho ngày hôm nay. Mình cần mình có một cái bát ở đây. Thì cái bát đấy mình sẽ dùng để mình đo tất cả mọi thứ. Thì mình cần một cái bát hay là một cái cốc. Xong rồi có giấm này, bột mì này, đường này, baking powder, baking soda. Xong rồi một tí muối tí Nhi lấy sau. Xong rồi một quả trứng là đủ, và bơ. Thì cái này là những cái đồ mà mình cần cho ngày hôm nay để làm pancake. Pancake này thì Nhi làm từ lúc mà Nhi đi đại học rồi. Thì cái công thức này là một bạn Nhi bên Mỹ gửi cho Nhi. Thì bây giờ đầu tiên bà ơi, mình cần 3/4 cốc sữa. Thì thường Nhi nếu mà Nhi uống sữa ở Việt Nam thì Nhi uống Đà Lạt Milk, Nhi cảm thấy cái này là sữa ngon nhất tại Việt Nam. Xong rồi bây giờ mình sẽ đổ 3/4 vào đây, vào cái bát này. Thì bát hay cốc nào cũng được hết, 3/4. Cái giấm này 2 thìa giấm, 2 thìa bình thường này thìa này mình sẽ cho vào trong cái 3/4 sữa. Thì kiểu mình cho cái giấm vào cái sữa để nó lên men ấy thì sẽ ngon hơn. Mình để cái đấy khoảng 5 phút đi. Rồi bây giờ trong thời gian đấy ấy, thì mình cho bột mì vào trong cái bát này. Vào trong bột mì vào đây. Rồi. Ok, được rồi. Rồi, nhìn mọi người nhìn không? Đúng một bát đây. Rồi. Và bây giờ mình đổ hết vào trong một cái xoong to.
baking powder đây là cái này. Baking powder bột nở, mình cần thìa uống cà phê nhỏ, 1 thìa cà phê nhỏ. Lúc nãy là bột nở, cái này baking soda 1/2 thìa thôi ạ. Xong rồi mình cho 1/2 thìa muối, 2 thìa lớn đường. Thì bây giờ cái bột là mình làm cái bột xong rồi, để quậy cái bột quậy bột. Cái bát sữa lúc nãy ấy, thì bây giờ mình lấy cái bát sữa ra, xong mình sẽ cho quả trứng với cả bơ. Còn bơ ấy thì mình cũng sẽ lấy 2 thìa lớn bơ như để ở ngoài cho nó mềm. Rồi xong rồi bây giờ mình sẽ lấy cái này đánh cho nó tan hết cái trứng và cái bơ ra cái sữa này. Cho vào cái bột lúc nãy mà mình chuẩn bị ấy. Quậy cho nó nhuyễn nhé. Ngồi không. Ok mọi người, cuối cùng Nhi và bà đã làm xong pancake ngày hôm nay. Thì bây giờ có cả bà Hưởng ở đây. Thì bây giờ bà phải cho sô-cô-la vào đã. Để chúng ta. Đây, nếu mà để con vui cho nhé. Thôi xong rồi, phải hết thôi. Rồi nhá, mọi người lấy Nutella hay gì đấy, sô-cô-la, xong rồi mọi người cho lên đây. Thì nói chung là cái pancake này ăn với rất là nhiều thứ được, có thể ăn mặn được hay ăn ngọt. Thì hôm nay như làm cho các bạn ăn ngọt thì mình bôi cái này lên. Xong bây giờ bà phải cho chuối lên nữa. Dạ, chuối nữa. Nè. Cho bà 1 miếng thôi. 1 miếng thôi ạ? 2 miếng. 2 miếng đi. Rồi. Ôi, ngon quá. Nói thật to, ngon quá. Bà con ơi, ngon quá. Bạn ăn thử chưa? Các bạn. Ở đây sao? Đồng bào Việt Nam ơi, ngon quá. Ngon thật. Sóc Nhi làm bánh ngon. Rồi, thì bây giờ vừa làm bánh xong thì Nhi quay lại phòng của Nhi. Và thường mấy hôm nay Nhi invest rất là nhiều thời gian vào TikTok như mọi người nhìn thấy. TikTok là @Thảo Nhi Lê _ Thì TikTok là một trong cái application hiện tại mà hot nhất, mọi người download nhiều nhất. Tại vì sao? Tại vì nó rất là buồn cười. Thì thường TikTok thì mình cần những cái gì? Mình cần một cái này, nhưng không biết là cái tên Việt Nam tên là gì. Những cái này để mình cắm cái điện thoại trên này để mình quay TikTok. Xong rồi thường mình sẽ có một cái ring light nữa, là cái đèn tròn tròn ấy, để có thể mình quay giờ nào cũng được, buổi tối cho ánh đèn nó đẹp. TikTok rất buồn cười. Như hay lướt ở trên TikTok không, phải xem thử mấy cái trending nhé. Thì cái nào trending thì mình bắt chước thôi, mình cứ làm theo mọi người. Nhưng cũng không phải là dancer hay là dancer chuyên nghiệp hay gì đó. Thì thường như hay chọn những cái gì mà dễ để bắt chước thôi. Tại Nhi cũng không biết nhảy giỏi. Let's start it. Yes.
Nhưng chị nói rồi, ba khách và toàn là đặt cái áo Laura bestseller, áo mà kiểu nhún trên này này. Ok, thì bây giờ mình sẽ đi gói hàng. Và bây giờ hôm nay Nhi sẽ chỉ cho mọi người là bà và Nhi sẽ gói hàng như thế nào. Bây giờ Nhi đã quay lại phòng của Nhi. Nhi tưởng là hôm nay là một ngày chill mà được nghỉ ngơi một chút, nhưng tại vì hôm nay có khách một tí, 3 người luôn, thì Nhi vừa gói hàng xong với bà. Thường tất nhiên là Nhi sẽ có nhân viên và có team sale, nhưng tại vì hiện tại mọi người đang cách ly thì Nhi phải tự làm hết những công việc này. Thì bây giờ cũng là buổi tối rồi. Thường giờ này Nhi sẽ ngồi ở nhà nhưng đọc truyện hay là xem phim hay là làm cái gì đó. Thì hôm nay Nhi muốn kể cho mọi người những quyển sách mà mấy hôm nay Nhi đọc và Nhi nghe. Tại vì thường bây giờ có cả audiobook ấy, thì mọi người có thể nghe cũng được á. Thì Nhi có một cái quyển truyện này, quyển sách này thì nó là nó tên là The Secret. Và cái quyển truyện này là Nhi đọc 2 năm trước. Và thật ra là cái quyển truyện này cũng là cái quyển truyện mà nó thay đổi cuộc sống của Nhi rất là nhiều. Và cái chuyện này là bạn thân của Nhi bên Đức, Vân, giới thiệu cho Nhi. Nó hơi một chút kiểu spiritual, là tâm linh ấy, nhưng nó giúp Nhi suy nghĩ và hành động của Nhi nó tích cực hơn trong cuộc sống. Dù sao nhiều cái trong quyển này mình cũng biết rồi, nhưng lúc mà mình thật sự mình execute, mình làm ngoài đời ấy, mình lại không làm. Vì thế cái quyển truyện này nó để cho mình nhớ lại ấy, là mình sống cuộc sống tích cực như thế nào, và những cái suy nghĩ của mình ấy làm cho hành động của mình trong cuộc đời tốt hơn. Nhưng mình suy nghĩ tích cực thì tất cả hành động của mình trong cuộc đời mình sẽ tích cực. Còn nếu mình cái luôn luôn tiêu cực của mình nói là mình không làm được, và tất cả mọi thứ sẽ kiểu không hay hay là shit cái gì đấy ấy, thì tất nhiên là cuộc sống của mình nó cũng như thế thôi. Thì cái quyển truyện này nó sẽ dạy cho mình sống một cuộc sống tích cực như thế nào được. Thì Nhi nghĩ là cái quyển truyện này là quyển truyện đầu tiên mà mọi người nên đọc. Thường xuyên nếu mọi người không muốn đọc bằng truyện ấy thì nó cũng có PDF version, online version ấy, kiểu như này. Thì đây có những cái quyển truyện mà Nhi hay đọc online. Thì mình đang ở ngoài đường hay là mình ở đâu đó ấy, thì nó rất là tiện, mình có thể đọc trên đường được, hay mình đang ngồi chờ đợi cái gì. Cái chuyện mà mới Nhi đọc tên là Rich Dad Poor Dad. Thì cái chuyện Rich Dad Poor Dad này ấy, thì nó more vì tiền bạc và money. Thì nó chỉ cho mình là dạy cho mình là cách làm giàu bằng cách đầu tư vào nguồn thu nhập thụ động là passive income. Mà nó cũng kiểu nói là thế nào bằng cách kiểu mình đầu tư vào tài sản và không phải đầu tư vào tiêu sản như là kiểu auto. Tại những cái đấy nó sẽ mất giá. Thì mình kiểu nếu mình có thừa tiền ấy thì mình sẽ mua những cái xe hơi kiểu rất là đẹp và to. Còn nếu mình muốn đầu tư thì mình đầu tư vào tài sản thì như là kiểu nhà cửa, đất đai, cái kiểu đấy. Và thêm nữa nó cũng dạy chúng ta đầu tư ngay cái số tiền mà mình có, dù nó ít, từ cái từng lương tháng ít của mình ấy, nhưng mình vẫn đầu tư vào dùng nó. Và không phải là mình đợi đến lúc mà khi nào mà mình nhiều tiền mình mới kiểu nghĩ đến đầu tư, mà dù mình là kiếm tiền nhỏ mình có thể vẫn đầu tư được rồi. Thì nó chỉ cho mình nhiều cách để mình suy nghĩ nó rộng hơn một chút về tiền bạc. Mà nó có một câu chuyện là kiểu một người cha giàu, một trai nghèo, hai người cha dạy cho mình cách mà dùng tiền khác nhau ấy, và mình có thể học được rất là nhiều thứ. Nó rất là hay. Xong rồi có một cái quyển khác, như nghĩ là cái quyển này là tất cả mọi người mình nên đọc, y hệt như cái quyển bí mật lúc nãy ấy. Thì cái chuyện này gọi là Leader Who Has No Title, là lãnh đạo mà không có chức danh. Thì cái chuyện này nói và dạy cho mình tập thói quen tốt như thế nào, kiểu thói quen của người thành công như là kiểu dậy sớm này, tập thể thao này, tập thể dục này,
và có một cái thói quen hàng ngày, kiểu mình cũng kiểu plan và schedule được một cái ngày của mình ấy, và cái tuần của mình như là ngày hôm nay thứ hai mình làm cái gì, thứ ba thứ bốn làm cái gì, là kiểu mình sắp xếp cuộc sống mình như thế nào và có một cái routine ấy, thì cái rất quan trọng để mình có thể là một người thành công được. Nó còn dạy cho mình cách lãnh đạo bản thân mình để trở thành phiên bản tốt nhất của mình. Không cần đến một chức danh gì hết, kiểu dù mình không phải cần là một người CEO hay là một người chủ lớn để có thể làm phiên bản tốt nhất có thể của bản thân mình. Và với cái điều này ấy, mình có thể truyền cảm hứng được cho người khác với việc lãnh đạo không chức danh. Thì cái chuyện này nó rất là hay và nó hợp với tất cả mọi người, không quan trọng là mình là một người làm nghề gì hết, nó hợp tất cả level luôn. Thì cái chuyện này rất là hay. Lãnh đạo không có chức danh là cái đấy mình nên luôn luôn là phiên bản tốt nhất có thể. Còn mới đây mấy bạn thân của Nhi bên Đức cũng giới thiệu như một quyển truyện nữa mà Nhi cũng sắp sửa bắt đầu đọc, là nó tên, và quyển này cũng rất là hay, mọi người nói thế, Think and Grow Rich của Napoleon Hill. Thì cái này là cái chuyện mà bây giờ sắp sửa Nhi sẽ bắt đầu đọc truyện. Và cái đấy là những cái câu chuyện mà Nhi mấy hôm nay Nhi đọc. Và thường Nhi đọc truyện là Nhi sẽ nốt xuống, kiểu mình sẽ gạch kiểu như trong trường học ấy, mình sẽ nốt vào là mình nhớ, lúc sau mình mở quyển ra mình nhớ lại ấy. Có gì mọi người tham khảo mấy cái quyển sách này và review và nói Nhi mọi người có thích mấy quyển sách này không. Và bây giờ cũng là kết thúc của video ngày hôm nay, cách ly ở nhà làm gì với Thảo Nhi. Thì Nhi mong mọi người thích cái video này và cũng mong là mọi người có một thời gian cách ly vui vẻ và hạnh phúc ở nhà. Thời gian này thì chắc mọi người cũng hơi chán, nhưng nghĩ quan trọng nhất là mình sẽ dùng cái thời gian mà mình đang có để mình làm cái gì mà có ích thật sự cho cuộc sống của mình. Tại vì mai mốt mà bắt đầu hết cách ly, mọi người lại lao vào đi làm việc và lúc lại không có thời gian cho bản thân mình nữa thì mình sẽ không có làm được những cái câu chuyện này được nữa. Thì bây giờ mình sẽ yêu bản thân, dành thời gian cho bản thân mình và tích cực thôi. Ok, see you soon mọi người. Bye bye.